Đây là một trong những công trình nhận được rất nhiều sự quan tâm trong thời gian qua. Dự án sau khi hoàn thành được kỳ vọng sẽ mở rộng giao thương Phú Quốc, Campuchia và Thái Lan. Và đây là công trình đường dẫn ra cảng chứ không phải là đường vượt biển nối Tiên Hải với Phú Quốc như một số thông tin trên mạng xã hội. Chúng ta đang nói về đường dẫn cảng biển Hà Tiên. Đây là một tuyến đường lấn biển dài gần 5 cây số, vươn thẳng từ đất liền ra khu vực cảng nằm ở ngoài khơi. Nhìn từ trên cao nó giống như một mũi tên khổng lồ đâm thẳng ra biển. Chính vì vậy nhiều người đặt câu hỏi, con đường này lớn đến mức nào, nó được xây dựng ra sao? Và đặc biệt, tại sao người ta không làm luôn một cây cầu vượt biển giống như nhiều dự án khác ở Việt Nam và trên thế giới mà lại chọn phương án đắp đường lấn biển? Trước hết hãy xem vị trí của nó. Hà Tiên từ lâu đã được xem là một trong những vị trí địa lý đặc biệt nhất của Việt Nam. Phía Bắc giáp Campuchia, phía Đông kết nối với mạng lưới sông ngòi và các trung tâm kinh tế của đồng bằng sông Cửu Long, còn phía Tây thì mở ra vịnh Thái Lan. Chính vị trí này giúp Hà Tiên từ ngày xưa đã trở thành điểm giao thoa giữa đường bộ, đường thủy và các cửa ngõ kết nối quốc tế. Từ đây tàu thuyền có thể kết nối với Campuchia, Thái Lan và những cái tuyến vận tải nằm trong vịnh Thái Lan. Bên cạnh đó, Hà Tiên còn nằm gần quần đảo Tiên Hải và chỉ cách Phú Quốc vài chục km đường biển, tạo ra một lợi thế rất hiếm về du lịch, dịch vụ và kinh tế biển. Tuy nhiên, suốt nhiều năm qua, tiềm năng ấy vẫn chưa được khai thác tương xứng. Dù sở hữu vị trí chiến lược, Hà Tiên vẫn thiếu một cảng tổng hợp quy mô đủ lớn để trở thành đầu mối trung chuyển hàng hóa và hành khách của khu vực. Thế nên, các nhà quy hoạch luôn mong muốn xây dựng nơi đây trở thành một trung tâm cảng biển và du lịch mới của vùng Tây Nam Bộ. Và đó cũng là lý do dự án đường dẫn ra cảng tổng hợp Hà Tiên ra đời. Hãy nói chi tiết về quy mô của tuyến đường này. Trước hết là chiều dài, con số là gần 5 km. Thì nhiều người nghĩ rằng gần 5 km có gì mà ghê gớm, và đây không phải là một điều quá đặc biệt. Thậm chí ở Việt Nam hiện nay có không ít tuyến đường dài hàng chục rồi là hàng trăm km. Tuy nhiên, điều khiến dự án này trở nên khác biệt nằm ở chỗ phần lớn chiều dài tuyến được xây dựng trên biển chứ không phải là trên đất liền. Theo quy hoạch, toàn tuyến có chiều dài khoảng 4.890 m, trong đó giai đoạn 1 thực hiện đoạn đường lấn biển dài 1.800 m cùng cây cầu dài hơn 200 m. Còn giai đoạn 2 sẽ tiếp tục kéo dài thêm khoảng 2.850 m để vươn tới khu vực cảng ngoài khơi. Mặt đường sẽ rộng 15 m với 4 làn xe cơ giới, hai bên còn có vỉa hè rộng 5 m và hệ thống kè chắn sóng kiên cố chạy dọc tuyến. Để tạo nên giải đất nhân tạo dài hàng km ấy, khối lượng vật liệu cần sử dụng là cực kỳ lớn. Hàng đoàn xe tải, xà lan, thiết bị thi công phải liên tục vận chuyển đá hộc, đắp đất và các loại vật liệu gia cố nền móng ra công trường. Trong khi làm đường, các đơn vị thi công đồng thời cũng phải xây dựng hệ thống kè đá để chống xói lở và giảm tác động của sóng biển. Chính vì phải thi công trong môi trường biển rất khắc nghiệt như vậy, với sóng, gió, thủy triều và địa chất cũng phức tạp, nên mức độ khó khăn cao hơn rất nhiều so với việc xây một tuyến đường thông thường trên đất liền. 5 km ở trên biển có khi còn tương ứng với cả 50 km ở trên đất liền, hoặc có khi còn lớn hơn. Vậy tại sao không xây cầu vượt biển? Bởi vì Việt Nam cũng có nhiều dự án xây cầu vượt biển rồi. Thì đây có lẽ là câu hỏi được nhiều người đặt ra khi nhìn vào công trình này. Một con đường dài gần 5 km vươn ra biển, sao không làm luôn một cái cầu vượt biển cho nó hoành tráng và nó đẹp? Nghe thì cũng hợp lý đấy, bởi khi nhắc đến những công trình ngoài biển, người ta thường nghĩ ngay đến những cây cầu khổng lồ bắc qua mặt nước. Nhưng phương án với bối cảnh cụ thể này thì không phải là tối ưu. Nếu mà toàn bộ chiều dài gần 5 km này đều được xây bằng cầu, thì khi đó sẽ cần hàng trăm trụ cầu cắm xuống đáy biển, hàng nghìn tấn thép, bê tông, hệ thống cọc khoan nhồi khổng lồ để chịu tải. Chưa kể, môi trường nước mặn luôn là kẻ thù với những công trình thép và bê tông, buộc chủ đầu tư phải chi thêm rất nhiều tiền cho các giải pháp chống ăn mòn và bảo trì lâu dài. Tổng chi phí vì thế có thể đội lên gấp rất nhiều lần. Trong khi đó, vùng biển Hà Tiên có độ sâu không lớn, điều kiện tự nhiên khá thuận lợi cho việc lấn biển và đắp nền đường. Thì tội gì mà không làm đường? Thay vì bỏ ra số tiền khổng lồ để xây một cái cầu dài vài cây, phương án tạo ra một tuyến đường lấn biển được đánh giá là hợp lý và tiết kiệm hơn rất nhiều. Ngoài yếu tố kinh phí thì còn một lý do quan trọng khác liên quan đến đặc điểm giao thông của khu vực. Thì hãy nhìn những cái cầu vượt biển nổi tiếng như là Tân Vũ Lạch Huyện ở Hải Phòng hay là dự án Cần Giờ ở trong tương lai. Những cái công trình này nằm trên các tuyến hàng hải quan trọng, nơi mỗi ngày có nhiều tàu bè qua lại. Nếu mà đắp đường kín hoàn toàn, tàu thuyền không thể lưu thông bên dưới, gây ảnh hưởng đến hoạt động hàng hải. Vì vậy, giải pháp ở những cái nơi này đó là xây cầu để tạo không gian cho tàu đi qua. Nhưng Hà Tiên thì lại khác. Khu vực xây cảng không phải tuyến hàng hải quốc tế có mật độ dày đặc. Nơi đây cũng không có nhu cầu phải dành toàn bộ mặt biển cho những con tàu đi qua, đi lại liên tục.
Vì vậy, việc xây dựng một tuyến đường lấn biển là lựa chọn hợp lý hơn nhiều. Và ngoài ra, ở những vị trí cần đảm bảo giao thông cho tàu bè qua lại, thì dự án vẫn bố trí những cái cây cầu để tàu thuyền đi bình thường. Điều đó có nghĩa là Hà Tiên không chọn giữa đường hay là cầu, mà là đang kết hợp giữa hai giải pháp để vừa tiết kiệm được tiền mà lại vừa đáp ứng được nhu cầu di chuyển ở trong tương lai. Về mục đích của con đường này, nếu mục tiêu duy nhất chỉ là đưa xe cộ và hàng hóa ra cảng thì có lẽ dự án này không được đầu tư với quy mô lớn như vậy. Điều khiến tuyến đường dẫn ra cảng tổng hợp Hà Tiên trở nên đặc biệt nằm ở những gì có thể xuất hiện sau khi con đường hoàn thành. Khi đường hoàn thành rồi thì có trục giao thông, và từ cái trục giao thông này, các khu dịch vụ, khu du lịch, bến tàu, thậm chí cả khu dân cư mới có thể từng bước hình thành. Chúng ta nhìn thấy rằng rất là nhiều thành phố ven biển trên thế giới đã phát triển theo mô hình tương tự, cứ xây đường lấn biển rồi sau đó sẽ phát triển tiếp. Họ không chỉ xây dựng hạ tầng giao thông mà còn tận dụng chính quá trình lấn biển để mở rộng cái diện tích đất đai và phát triển thêm đô thị, phát triển thêm kinh tế. Cuối cùng thì lý do quan trọng nhất khiến Hà Tiên quyết tâm đầu tư tuyến đường dẫn biển và cảng tổng hợp vẫn là câu chuyện về tiền, tức là kinh tế. Sau khi hoàn thành, cảng sẽ có khả năng tiếp nhận các tàu hàng có tải trọng dưới 5.000 tấn. Như vậy là vẫn đủ sức phục vụ nhu cầu vận chuyển hàng hóa của toàn bộ khu vực phía Tây đồng bằng sông Cửu Long. Nó giúp hàng hóa từ các địa phương trong khu vực có thêm một cái cửa ngõ mới để đi ra biển, thay vì phụ thuộc hoàn toàn vào các cảng xa hơn ở phía Đông hoặc là phía Nam. Thì cái lợi thế lớn nhất của Hà Tiên một lần nữa lại nằm ở vị trí sát biên giới Campuchia và nằm ngay trên vịnh Thái Lan. Cảng này mà đi vào hoạt động rồi thì các tuyến vận tải biển kết nối với Campuchia, Thái Lan và những cái địa phương ven vịnh Thái Lan sẽ thuận lợi hơn rất nhiều. Không chỉ phục vụ hàng hóa, cảng tổng hợp Hà Tiên còn đóng vai trò quan trọng đối với vận tải hành khách và con người. Tàu cao tốc, phà, phương tiện vận tải biển có thể kết nối thuận lợi hơn với các đảo trong khu vực, đặc biệt là quần đảo Tiên Hải và các điểm du lịch biển lân cận. Đây là một yếu tố rất quan trọng, bởi du lịch biển đảo muốn phát triển thì giao thông phải phát triển đã. Du khách có thể là thích cảnh đẹp nhưng mà nếu đi lại khó khăn thì lấy đâu ra mà đi được, và lần sau có khi người ta cũng không quay lại nữa. Chính vì vậy, những công trình như là cảng biển, bến tàu hay là tuyến đường dẫn biển thường được xem là nền móng cho cả một ngành kinh tế du lịch phía sau. Cùng với sự chú ý mà dự án nhận được trong thời gian qua thì trên mạng cũng xuất hiện không ít thông tin chưa chính xác. Có ý kiến thì cho rằng Việt Nam đang xây một tuyến đường vượt biển nối thẳng từ đất liền ra xã đảo Tiên Hải. Đầu tiên mình cũng hiểu lầm là như vậy. Thậm chí có người còn cho rằng đây là bước đầu tiên của một dự án đường bộ nối liền Hà Tiên với Phú Quốc. Thì những cái thông tin này nhanh chóng nhận được sự quan tâm, bởi nếu đây là sự thật thì công trình có quy mô lớn hơn rất nhiều. Tuy nhiên đó đều là những cách hiểu không đúng về dự án đang được triển khai. Thực tế, công trình hiện nay chỉ là tuyến đường dẫn ra cảng tổng hợp Hà Tiên nằm ở ngoài biển. Mục tiêu chính của dự án là tạo kết nối giao thông đất liền với khu vực cảng biển tương lai, phục vụ vận tải hàng hóa, hành khách và phát triển kinh tế biển. Và sau khi hoàn thành, khu vực cảng vẫn còn cách xã đảo Tiên Hải khoảng 5 cây số nữa. Điều đó có nghĩa là tuyến đường sẽ dừng lại ở cảng chứ không kéo dài để nối tới các đảo và không ảnh hưởng đến cái việc giao thông, giao thương của những cái nơi khác. Một số thông tin trên mạng còn gắn dự án với các vấn đề liên quan đến biên giới hoặc vùng nước lịch sử giữa Việt Nam và Campuchia. Nhưng theo thông tin được công bố, dự án vẫn cách cột mốc biên giới khá xa. Nói cách khác, đây là một dự án hạ tầng kinh tế được triển khai hoàn toàn trong phạm vi lãnh thổ và vùng biển thuộc chủ quyền của Việt Nam. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.